Chào mừng mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một cuộc điều tra y khoa đi sâu vào một trong những sự kiện tàn khốc và bí ẩn nhất của não bộ, một vụ cướp quyền kiểm soát sinh lý thần kinh. Thực sự thì, đây không đơn thuần chỉ là sự thay đổi về mặt cảm xúc đâu. Nó là một quá trình thao túng hoàn toàn, nơi hệ thống hóa học của bộ não tự quay lưng lại với chính nó, tạo ra một trạng thái cực kỳ nguy hiểm nhưng lại được ngụy trang dưới một vỏ bọc có thể nói là hoàn hảo nhất. Thử hình dung kịch bản vô cùng kỳ lạ thế này nhé. Một người đang chìm sâu trong hố đen của sự trầm cảm, đột nhiên thức trắng nhiều đêm liền mà không hề thấy mệt. Người đó tràn đầy cảm hứng, liên tục lên kế hoạch mở công ty mới, nói năng lưu loát và hành xử y hệt như một thiên tài đích thực. Nhìn từ bên ngoài, chà, có vẻ như một phép màu vừa xuất hiện. Nhưng câu hỏi lớn được đặt ra là, sự biến đổi đột ngột này thực sự là một sự phục hồi thần kỳ hay lại là dấu hiệu của một thảm họa đang rình rập chờ đợi? Được rồi, chúng ta cùng lật mở hồ sơ số 1, sự trỗi dậy đột ngột. Đây chính là lúc căn bệnh tung hỏa mù khoác lên mình vỏ bọc của sự năng suất để che giấu đi sự thật kinh hoàng bên trong. Để nhìn thấu lớp ngụy trang này, hãy quay ngược thời gian một chút về năm 1921. Lúc đó, bác sĩ Emil Kraepelin, một trong những người tiên phong của ngành tâm thần học, đã ghi lại một quan sát mà khi đọc lại, chúng ta không khỏi rùng mình. Ông mô tả rằng người bệnh hoàn toàn xa lạ với sự mệt mỏi, hoạt động diễn ra cả ngày lẫn đêm, công việc trở nên rất dễ dàng, những ý tưởng không ngừng tuôn trào. Cái hồ sơ về một người có năng lượng vô tận này thực chất đã nằm trên bàn của các bác sĩ hơn một thế kỷ rồi. Nó cho thấy sức mạnh khủng khiếp của trạng thái mania trong việc xóa sạch mọi rào cản thể chất thông thường của con người. Và điều này minh họa cực kỳ rõ nét việc y học hiện đại đã phải điều chỉnh góc nhìn như thế nào để tóm gọn được cốt lõi nguy hiểm nhất của căn bệnh. Theo tiêu chuẩn chẩn đoán DSM-4 trước đây, trọng tâm chỉ nằm ở sự thay đổi tâm trạng, tức là thấy vui vẻ, hưng phấn bất thường. Nhưng tiêu chuẩn DSM-4 mới nhất đã vạch trần một sự thật, chỉ tâm trạng thôi là chưa đủ. Để xác định chính xác trạng thái mania trong bipolar disorder, bắt buộc phải có sự gia tăng liên tục về năng lượng và mức độ hoạt động. Chính cái sự bùng nổ năng lượng đột ngột và dữ dội đó mới là lõi hạt nhân nguy hiểm nhất. Chuyển sang hồ sơ số 2, cơ chế của mania. Câu hỏi là, cái gì đã bơm nhiên liệu cho quả bom năng lượng này? Thứ vũ khí sinh lý thần kinh nào đang đứng sau vụ cướp quyền này đây? Chìa khóa nằm ở đây, thuyết dopamine. Nhìn dưới góc độ khách quan của khoa học thần kinh, hệ thống điều chỉnh cân bằng của não bộ đã hoàn toàn sụp đổ. Nó tạo ra một trạng thái gọi là hyperdopaminergia, tức là sự dư thừa dopamine ở mức độ cực đoan. Bình thường, bộ não dùng dopamine để tạo ra động lực và cảm giác phần thưởng, đúng không? Nhưng nay, nó lại bị chính hóa chất này nhấn chìm và thao túng toàn diện. Hãy xem xét kỹ sức tàn phá của thứ vũ khí sinh học này. Đầu tiên, số lượng thụ thể D2 và D3 trong não tăng vọt. Khi dopamine bắn phá liên tục, hệ thống phần thưởng nhạy cảm đến mức tột độ. Mọi hành động, mọi ý tưởng lóe lên đều mang lại cảm giác cực kỳ hưng phấn. Tình trạng này sinh ra những grandiose delusions, những hoang tưởng tự cao, khiến người ta tin rằng mình có trí tuệ siêu phàm. Và nguy hiểm nhất, lượng dopamine khổng lồ này đánh sập luôn hệ thống cảnh báo của não. Không còn một chút sợ hãi nào, họ cứ thế lao vào những hành động liều lĩnh mà không hề mường tượng đến hậu quả. Vậy vòng lặp này diễn ra như thế nào? Hãy cùng xem qua thảm kịch 3 bước của nó. Hiện trường bắt đầu với giai đoạn mania, các thụ thể hoạt động điên cuồng, trong khi hệ thống dọn dẹp dopamine, gọi là DAT, thì lại suy yếu. Sang bước thứ 2, não bộ hoảng hốt tìm cách tự cứu mình bằng cách tung ra một lượng khổng lồ DAT để hút sạch số dopamine thừa mứa. Nhưng bi kịch thực sự lại nằm ở bước thứ 3. Khi các thụ thể hoạt động bình thường trở lại, cái lượng DAT khổng lồ kia vẫn còn đó, nó quét sạch luôn chút dopamine ít ỏi còn sót lại. Kết quả là một sự thiếu hụt trầm trọng. Đây chính là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cú sập, đẩy người bệnh từ đỉnh cao vinh quang rơi thẳng xuống vực sâu của sự trầm cảm. Giờ thì, chúng ta lật sang hồ sơ số 3, phân tích tội phạm. Sự mất kiểm soát sinh học này kéo theo những hệ lụy vượt xa giới hạn của bệnh viện. Hãy cùng bước ra khỏi phòng thí nghiệm và tiến thẳng vào phòng xử án. Có một khái niệm cốt lõi trong hệ thống luật hình sự mà chúng ta cần nhắc đến, đó là mens rea, dịch nôm na là một tâm trí tội lỗi. Khái niệm này đòi hỏi một hành vi vi phạm phải có ý thức rõ ràng, có toan tính và quan trọng nhất là phải có ác ý mong muốn gây hại. Trong luật pháp, mens rea là một yêu cầu cực kỳ nghiêm ngặt để xác định xem một cá nhân có mang tội hay không. Và đây là điểm mấu chốt để phân định rạch ròi. Một bên là ác ý thực sự, có toan tính, biết rõ hậu quả pháp lý nhưng vẫn làm để trục lợi. Còn bên kia,
Những vi phạm trong cơn hưng cảm, dù có gây thiệt hại nghiêm trọng đến đâu, bản chất là những hành động bốc đồng cực độ hoặc tai nạn. Họ hoàn toàn mất đi khả năng nhận thức về hậu quả, bị thôi thúc mù quáng bởi sự quá mẫn cảm với phần thưởng và những hoang tưởng tự đại. Nói cách khác, họ hành động liều lĩnh vì chính bộ não đang lừa dối họ, chứ không phải từ một âm mưu hiểm độc nào cả. Cuối cùng, chúng ta bước vào hồ sơ số 4, sự nguy hiểm chết người của việc ngừng thuốc. Dù luật pháp có cái nhìn khoan dung hơn, thì hậu quả để lại trên thực tế vẫn vô cùng tàn khốc. Mọi người hãy nhìn vào con số thống kê đầy ám ảnh này, 40% đến 60%. Đây là tỷ lệ ước tính những bệnh nhân mắc bipolar disorder sẽ có lúc tự ý vứt bỏ đơn thuốc điều trị của mình. Tại sao khi đối mặt với một căn bệnh có sức tàn phá sinh học mạnh mẽ đến vậy, tỷ lệ chối bỏ phan cứu sinh lại có thể cao đến mức khó tin này? Nguyên nhân thực sự rất xót xa. Sâu xa nhất là một triệu chứng thần kinh gọi là anosognosia. Nó khiến người bệnh hoàn toàn không nhận thức được là mình đang ốm. Thêm vào đó, tác dụng phụ của thuốc nhiều khi làm họ thấy đầu óc lờ đờ, cảm xúc tê liệt, như thể họ đang đánh mất chính mình vậy. Nhưng điều nguy hiểm nhất là sự hoài niệm mãnh liệt về cái cảm giác high rực rỡ mà mania từng mang lại. Và thế là một cái bẫy hoàn hảo giăng ra. Họ nhầm tưởng cái năng lượng bùng nổ kia là dấu hiệu đã khỏi bệnh hoàn toàn. Họ quyết định bỏ thuốc và lao thẳng vào vòng lặp tàn khốc thêm một lần nữa. Để rồi khép lại bài phân tích hôm nay, chúng ta quay trở về với câu hỏi ban đầu. Khi chứng kiến sự bùng nổ năng lượng rực rỡ, niềm hưng phấn không biên giới đó, liệu đó thực sự là một phép màu chữa lành hay lại là hồi chuông báo động y tế nguy hiểm và tinh vi nhất? Sự mỏng manh của hệ thống hóa học trong não bộ quả thật rất đáng sợ. Nó là lằn ranh giới hạn giữa một thiên tài và sự tự hủy hoại. Hy vọng chúng ta hiểu được rằng, đối với những tâm trí đang oằn mình trong cơn bão mania, việc kiên trì giữ vững phác đồ điều trị chính là ranh giới mỏng manh duy nhất giúp bảo vệ phần người chân thật nhất của họ. Cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích này.